ฟุ้งบุญสอกเกินมือเฉยแต่ละม่านแหมแม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ยchúng con ra ngoài sân chơi được không ạ? Chúng con rất thích những vũng bùn. Được, các con đi đi. Chúng con đi đây. Ôi, quên nhắc chúng nó đi ủng rồi. Vũng bùn, vũng bùn. Peppa rất thích những vũng bùn.Nhảy nào, nhảy nào. Rock cũng thích bùn. Nhảy nào, nhảy nào. Vui quá Rock ơi. Chị em ta cùng nhảy nào. Chúng ta hãy đổi vũng bùn cho nhau nhé. Vui quá.Vui quá, yeah. Hai đứa chơi với những vũng bùn mà không đi ủng sao? Hai đứa mau đi thay ủng ngay. Vâng ạ, chúng con đi thay ngay đây. Đi thôi, chúng ta sẽ đi thay ủng. Lũ trẻ thật là hiếu động. Mẹ ơi, chúng con thay ủng rồi ạ.Những đôi ủng thật xinh xắn. Bây giờ các con thể thoải mái chơi rồi. Vui quá. Vui quá, vui quá. Mẹ ơi, chơi cùng chúng con đi. Không. Mẹ, chơi cùng chúng con đi mà. Vui lắm. Được. Vậy mẹ cũng chơi. Nhưng mẹ không đi ủng. Thôi không sao. Nào nhịch nào các con, chúng ta cùng nhảy. Yeah. Vui quá, vui quá. Con thích những vũng bùn. Con cũng vậy. Jock ngã rồi. Oh, Peppa cũng ngã sao? Vậy là tất cả chúng ta cùng ngã. Người chúng ta toàn bùn rồi mẹ ơi. Không sao, lát có thể về tắm được mà. Yeah, vui quá. Con thích những ngày trời mưa vì nó luôn có những vũng bùn. Thật là vui. Thôi chúng ta đi về nào. Vâng ạ.